Trong các tập trước của hành trình phương Nam, chúng ta đã có dịp tìm hiểu những địa điểm mang đậm dấu ấn văn hóa lịch sử của miền Tây Nam Bộ. Và tập video này, chúng ta sẽ ghé thăm một khu du lịch với những công trình gợi nhớ về một thời lịch sử hào hùng của vùng đất phương Nam rộng lớn. Đó chính là khu du lịch văn hóa phương Nam. Và chuyến đi này thật là đặc biệt khi mình có thể trực tiếp trải nghiệm những hoạt động sản xuất cây lúa nước của ông cha ta thời xưa. Những đặc sắc về mặt kiến trúc, văn hóa và lịch sử đã tạo nên một địa điểm nổi bật tại xứ sở sen hồng Đồng Tháp. Tọa lạc tại một vùng đất thanh bình thuộc huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp, khu du lịch văn hóa phương Nam nằm cách trung tâm thành phố Cao Lãnh chỉ khoảng 16 km và rộng hơn 30 hecta, với nhiều hạng mục công trình đặc sắc như đền thờ Nam Phương Linh Từ, Bảo tàng Nam Bộ, Bảo tàng Đặng tộc Nam Phương Linh Từ, dãy Trường Lang tượng trưng cho 5 châu lục cùng những tiểu cảnh độc đáo mang đậm dấu ấn của miền Tây sông nước. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng tham quan bảo tàng đất phương Nam, nơi lưu giữ những vật phẩm gắn liền với lịch sử hình thành và phát triển của vùng đất này. Chúng ta đang đứng tại một trong 4 khu vực lớn của khu du lịch văn hóa phương Nam này. Đây là bảo tàng đất phương Nam. Bảo tàng này có diện tích là khoảng trên 2.000 m². Và đặc biệt ở đây chúng ta có một cái trống. Trống này là trống độc mộc, tức là trống này được chế tác từ một thân gỗ đặc. Đây là gỗ sến được nhập từ Nam Phi về. Trống này đã được xác lập kỷ lục vào năm 2018. Đây là trống độc mộc bằng gỗ sến lớn nhất Việt Nam hiện nay. Phía bên này là các loại nông ngư cụ mà khi bắt đầu trưng bày bảo tàng đất phương Nam, một số bà con sống ở khu vực này người ta đem những cái loại nông ngư cụ ngày xưa người ta tặng để cho bảo tàng trưng bày. Và khi mà chúng ta nhìn vào đây, chúng ta sẽ có những cái hoài niệm nhỏ về cái đời sống sinh hoạt sản xuất của cư dân Nam Bộ ngày xưa. Các bạn biết không, trong thời kỳ cơ giới hóa nông nghiệp như hiện nay, các loại nông ngư cụ thời xưa đa phần đã không còn được sử dụng nữa và chúng đã làm tròn vai trò lịch sử của mình. Trước mắt chúng ta, dù chỉ là những công cụ thô sơ đơn giản, nhưng chúng đã góp vai trò quan trọng trong nền kinh tế nông nghiệp suốt mấy trăm năm qua, góp phần tạo nên diện mạo đặc biệt cho nông dân Nam Bộ. Khu vực tiền này là khu vực trưng bày những loại tiền đồng và tiền giấy. Cổ nhất ở đây thì có tiền của Vương quốc Phù Nam. Thì ở đây nó có một cái tờ tiền khá là đặc biệt, tờ 30 đồng. Không có nước nào trên thế giới có tờ 30 đồng, chỉ có ông Việt Nam mình có. Không hiểu là lý do sao mà ra được tờ 30 đồng, nó rất là khó khăn trong cái chuyện mua bán. Nó không có theo cái hệ của người ta, cho nên là cái tờ 30 đồng của Việt Nam là mấy nhà sưu tập tiền trên thế giới là người ta đi săn lùng dữ lắm. Này nó có hai loại, một tờ màu xanh với tờ màu đỏ. Đây là cái cầu của 12 con giáp. Đây là cầu 12 con giáp, có kết nối giữa khu ngoài cổng và khu vực đền thờ. Đây là trung tâm của toàn bộ khu du lịch này. Xây dựng từ 2009 và cái khu ngoài kia thì xây khoảng 2017. Khu vực Hồ Sen trong khu du lịch này cũng là một điểm nhấn ấn tượng được nhiều du khách lựa chọn để lưu giữ những khoảnh khắc đẹp trong chuyến du lịch Đồng Tháp của mình. Tới với khu du lịch văn hóa phương Nam, ngoài tham quan những công trình văn hóa đặc sắc, chúng ta còn có cơ hội lắng nghe những giai thoại lịch sử gắn liền với vùng đất phương Nam rộng lớn này.
đời một phương Nam xanh tươi, chùa phú ngàn đồng chim nhện sông, mang phù sa thủy chung. Người dân hiền hồng chân pháp một tấm lòng, gánh đất nước qua bao năm chiến cường. Hành trình về phương Nam, yêu là yêu mãi ngàn năm năm. Khu vực làng quê Nam Bộ này, người ta xây dựng những căn nhà Nam Bộ theo tỷ lệ 1:1, giúp chúng ta hiểu hơn về nét đẹp văn hóa trong cuộc sống lao động sản xuất của người dân Nam Bộ xưa. Này là nhà tranh vách đất, là đất lại trộn với rơm, đắp thành cái đất như vậy. Đất trộn với rơm. Nhà đất sét này giờ hiếm lắm nè. Cây tán là dưới những cây cột là nó sẽ có một cái cục đá để kê lên cây cột, là gọi là cây tán, để chống cái mọt không có ăn cây gỗ đá đó hả? Dạ đúng rồi, đó là cây tán. Dạ nè, nhà nọc ngựa là những cái cây cột á sẽ được chôn dưới đất. Cái này chôn thẳng xuống dưới đất, dạ, không có viên đá. Là chôn thẳng dưới đất. Chừng nào mà kê tán thì nó mới có kê cái cục đá dưới cái cột. Trong khu vực làng cổ này còn có những mô hình tái hiện lại hoạt động lao động sản xuất và sinh hoạt giải trí, mang đậm bản sắc văn hóa của dân Nam Bộ xưa. Bây giờ mình sẽ vào một căn nhà để xem thử coi bên trong có những gì nha. Mới đầu lúc mình nhìn ở bên ngoài thì mình cứ nghĩ nó chỉ là mô hình thôi, nhưng khi bước vào bên trong thì mình mới biết họ xây dựng rất là chi tiết, có cả bàn thờ và đầy đủ giường, tủ, bàn ghế như là một căn nhà thật của cư dân Nam Bộ xưa như vậy. Đây là bàn thiên của cư dân Nam Bộ. Có một điều rất là đặc biệt ở đây mình thấy là người ta sử dụng cây gòn sống để làm bàn thiên. Còn với những bàn thiên ở vùng miền khác thì người ta sẽ sử dụng cột gỗ hoặc là cột xi măng. Thường thì trong ngôi làng của cư dân Nam Bộ xưa, ở đầu làng sẽ là nhà của phú hộ, sẽ được xây dựng khang trang hơn những ngôi nhà khác trong làng. Và bây giờ chúng ta hãy dành một tràng pháo tay thật nồng nhiệt để chào đón các bác nông dân. Và lời nói đầu tiên thay mặt ban giám đốc khu du lịch văn hóa phương Nam và những người thực hiện chương trình các bác nông dân gửi đến tất cả quý vị du khách lời kính chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Kính thưa quý vị, với truyền thống kiên cường bất khuất, truyền thống lòng cần cù sáng tạo của cả dân tộc, các thế hệ Việt Nam đã viết lên trang sử hào hùng trong quá trình gây dựng, bảo vệ và phát triển vùng đất Nam Bộ, góp phần tô điểm cho đất nước Việt Nam ngày càng tươi đẹp. Từ thế kỷ thứ 16 và đặc biệt thế kỷ thứ 17, dưới sự bảo hộ của các chúa Nguyễn, người Việt đã từng bước khai phá vùng đất này. Trong suốt hơn 300 năm, cứ bao thăng trầm của lịch sử, vùng đất phương Nam đã nên dắt nên hình và một nền đất đai chủ phú. Cư dân Nam Bộ sống tập trung ven sông và kênh rạch, hình thành làng xã sống bằng nghề nông tự nhiên, chim trời, cá nước, ruộng lúa trên đồng, tạo nên nền văn hóa truyền thống như vùng sông nước. Và hôm nay, quý khách vào tham quan tại khu du lịch văn hóa phương Nam với khoảng không gian khu nhỏ và thời gian vừa phải, chúng ta sẽ chứng kiến hoặc có thể cùng tham gia và trải nghiệm cách sản xuất cây lúa nước của ông cha ta, từ khâu cày, vừa, xạ, cấy, cắt đập, giả gạo để chế biến những sản phẩm đa dạng nuôi sống của chúng ta từ hạt gạo của đời. Và cũng nơi đây tái hiện là đời sống sinh hoạt tinh thần tâm linh tín ngưỡng của cư dân lúa nước và nông thôn thời xa xưa mà các thế hệ hôm nay chỉ có thể tìm hiểu qua phim ảnh và tài liệu mà thôi. Trước mắt chúng ta có một cặp bò đang cài, cây cài của nông dân Nam Bộ xưa với tác hát đơn sơ do đặc trưng của ruộng Nam Bộ thường trình lầy lên cây cài được kéo bằng sức của hai con trâu hoặc hai con bò.
Ngày xưa, ông cha ta muốn dẫn thủy nhập điền để có nước cày cấy và gieo trồng thì phải sử dụng qua chiếc gào dai. Chiếc gào dai phải có 2 người vận hành, người tát nước bằng gào dai phải có sức khỏe, người phải hoạt động nhịp nhàng và đồng bộ thì mới có thể thực hiện được việc múc nước và tát nước. Thôi ra lúa rồi đó. Thôi hết rồi. Đây là cổng Tam Quan Nội, là cổng chính đi vào đền thờ Đặng Tộc Nam Phương Linh Từ. Cổng này thì được ngăn đỡ là bởi 8 cây cột gỗ, và đường kính của cây cột là 1 m, chiều cao là 8,6 m cho một cây cột. Wow, đường kính 1 m là Dạ. gỗ đặc luôn á hả? Dạ đúng rồi. Wow. Ở trong đây á, là cái cây gỗ to ở dữ. đây á, là được làm bằng gỗ đỏ và gỗ cam xe, và chủ Wow. yếu là gỗ cam xe nhập từ cái nước ASEAN. Rồi trong đây là gỗ hộp hết luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ tham quan một công trình lưu lại những ký ức vàng son của một gia tộc lớn có sức ảnh hưởng tại vùng đất phương Nam. Đó là đền thờ Đặng tộc Nam Phương Linh Từ, nơi thờ phượng tổ tiên của dòng họ Đặng, những người đã có công khai phá và gìn giữ vùng đất phương Nam. Toàn bộ cái quần thể của khu đền thờ này có tổng diện tích là 5 hecta. Riêng ngôi đền thờ Đặng tộc Nam Phương Linh Từ này có diện tích là 644 m². Toàn bộ kiến trúc, đây là kiến trúc nhà cổ gỗ mới do các nghệ nhân ở Huế vào chế tác từ 2009 tới bây giờ. Và đền thờ Đặng tộc Nam Phương Linh Từ này là nơi thờ tự tất cả tổ tiên của họ Đặng ở Việt Nam. Ngay tại trung tâm của đền thờ đặt một pho tượng rất là lớn. Đây là vị thủy tổ, những người đầu tiên đỗ đạt hoa mãn của họ Đặng. Ông đỗ vào năm 1185 với thời vua Lý Cao Tông. Đỗ lúc đó là Đỗ Thái học sinh, tương đương với tiến sĩ như bây giờ. Sau này ra làm quan thì giữ chức vụ gọi là công bộ thị lang. Chức vụ này nghiêng về bên xây dựng, chuyên nghiên cứu xây dựng công trình đền đài cho vua. Ngài có 3 người con, lần lượt là Đặng Tảo, Đặng Chiễn và người con trai út là tên là Đặng Ma La. Đặng Ma La là vị thám hoa đầu tiên trong lịch sử khoa cử của nước Việt, đỗ vào năm 1247, đỗ cùng khoa năm với Nguyễn Hiền. Nguyễn Hiền năm đó là đỗ 12 tuổi, còn ngài Đặng Ma La này đỗ vào lúc đó là 13 tuổi. Và cái bước đầu tiên để mà củng cố tư liệu về mặt lịch sử thì chủ của khu du lịch này hiện nay đó tên là ông Đặng Phước Thành mới nhờ Hội Sử học khắp cả nơi, cả nước cũng như là Hội Sử học Đồng Tháp về khảo sát để tìm ra những cái di chỉ, những cái phần mộ, những cái di tích lịch sử mà liên quan tới họ Đặng. Thì mà may mắn một điều là tìm ra được một cái phần mộ cổ, và phần mộ này lúc bây giờ tìm ra thì nó không có được nguyên vẹn. May mắn một điều là nhặt được những cái mảnh vỡ ở cái bia ở xung quanh đó, thì ráp chữ lại, dịch cái chữ trên bia này Phụng lập mộ Đặng Nhân Lạng trưởng Nam. Thì từ một cái thông tin Đặng Nhân Lạng này, ông Đặng Phước Thành mới kết nối toàn bộ họ Đặng ở từ Bắc vào Nam, truy tìm nguồn gốc của ông Đặng Nhân Lạng. Thì khi về một cái ngôi đền thờ cổ của Liêu Quận Công Đặng Sĩ Vinh ở Hà Tĩnh hiện nay, thì có một bài vị của ông Đặng Nhân Lạng này. Đúng vào năm đó, cha của ông Đặng Nhân Lạng tên là ông Đặng Nhân Cẩm cùng với em trai tên là Đặng Nhân Cầm, hai anh em đi về phía Nam theo phò tá cho chú Nguyễn. Sau này có một thời gian đồn trú tại khu vực Long Hưng A, huyện Lấp Vò của tỉnh Đồng Tháp này để giúp cho Nguyễn Ánh đánh với quân Tây Sơn. Sau này ông mất, Gia Long mới đem
toàn bộ cái vật liệu ở kinh thành Huế và xây lăng mộ. Cái phần mộ này hiện nay vẫn còn và được xác định là ngài Đặng Nhân Cẩm là vị thủy tổ đầu tiên của họ Đặng ở khu vực Long Hương A, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp này. Và hàng năm ngày 8 tháng 3 được xác định là lễ giỗ của ngài Đặng Nhân Cẩm. Ngài Đặng Nhân Cẩm này có một người cô, bà này tên là Đặng Thị Dương. Bà Đặng Thị Dương này là thứ thất, tức là vợ thứ của Nguyễn Nghiễm, tể tướng Nguyễn Nghiễm. Và tể tướng Nguyễn Nghiễm là cha của đại thi hào Nguyễn Du, cho nên là ông Đặng Nhân Cẩm cùng với Nguyễn Du là hai anh em cô cậu với nhau, cùng lớn lên ở một cái vùng quê ở Hà Tĩnh. Có một cái câu dân gian Đặng Uy Viễn Nguyễn Tiên Điền, làng của dòng họ Nguyễn là làng Tiên Điền, làng của dòng họ Nguyễn Đặng là làng Uy Viễn. Hai cái ngôi làng này có rất là nhiều đồ đạc khoa bảng. Pho tượng màu vàng là quốc công Đặng Tất, pho tượng thấp hơn là con trai trưởng ngoài tể tướng Đặng Dung. Hai nhân vật được là khai quốc công thần, giúp cho vua lập nên nhà Hậu Trần ở thế kỷ thứ 15. Cụ thể vào năm 1409, lúc bây giờ nhà Hồ của Hồ Quý Ly sụp đổ và quân Minh bắt đầu đánh nước ta. Khi mà nghe tin có một vị hoàng tân họ Trần tên là Trần Ngõi khởi binh để chống lại sự xâm lược quân Minh, thì ngài Đặng Tất lúc bây giờ đang làm quan tại thành Hóa Châu ở Nghệ An, đem toàn bộ quân lực khoảng 5 vạn người, phò tá Trần Ngõi đưa lên ngôi lấy hiệu là Giảng Định Đế, tiếp tục để đánh quân Minh chống lại sự xâm lược. Đây là một trong những nhân vật được tài liệu chính thống lịch sử thì ít có nhắc tới. Ông được xác định đây là vị thám hoa đầu tiên trong lịch sử khoa cử của nước Việt. Khoa thi đầu tiên là khoa thi thời nhà Lý, nhưng mà khoa thi thời nhà Lý thì không có lấy danh hiệu trạng nguyên bản nhãn là thám hoa. Đến khoa thi thời nhà Trần là năm 1247, danh hiệu trạng nguyên bản nhãn là thám hoa lần đầu tiên xuất hiện, và năm đó Nguyễn Hiền 12 tuổi đỗ trạng nguyên. Về thứ nhì là bản nhãn Lê Văn Hưu, lúc đó là 15 tuổi, vì thám hoa này chính là Đặng Ma La, 13 tuổi thôi. Ông là một trong những nhân vật gọi là chủ chốt giúp cho nhà Trần chống lại sự xâm lược lần thứ nhất của quân Nguyên Mông. Đỗ là Đỗ Quang Văn, tuy nhiên khi ông ra làm quan thường phụ trách bên quan võ, vì lúc nước này bây giờ đang trong tình thế chiến tranh, phụ trách nghiên cứu những cái sách lược huấn luyện binh lính, gọi là Thẩm Hình Viện, giúp cho vua, giúp cho nước Việt chúng ta chống lại sự xâm lược. Đến năm 1286 thì trên đà đánh lần thứ hai thì ông qua đời, để lại công cuộc này cho nhà Trần. Chúng ta đang di chuyển sang khu vực đền thờ Nam Phương Linh Từ, nơi thờ phượng và tưởng nhớ 125 nhân vật lịch sử có công khai hoang mở cõi và làm rạng danh vùng đất phương Nam của Tổ quốc. Đền thờ Nam Phương Linh Từ đã đạt 2 kỷ lục Việt Nam, đó là đền thờ đầu tiên thờ các vị danh nhân có công trong quá trình khai mở, gìn giữ và làm rạng danh đất phương Nam, và đền thờ có nhiều tượng đồng danh nhân lớn nhất về các nhân vật có công khai mở đất phương Nam. Đền thờ này là đền thờ Nam Phương Linh Từ, nơi thờ tự tôn vinh, tri ân 125 nhân vật có công khai phá, gìn giữ và làm rạng danh vùng đất phương Nam của Tổ quốc. Đền thờ này có tổng diện tích là 509 m². Bước đầu tiên dưới sự cố vấn của nhà sử học viên Trung Quốc và nhà báo Nguyễn Thành của tạp chí Xưa và Nay, đền thờ Nam Phương Linh Từ chọn ra 125 người, chia thành 3 nhóm. Nhóm khai phá đất phương Nam thì chúng ta có 21 người, nhóm gìn giữ thì có 62 người, và nhóm làm rạng danh đất phương Nam thì có 42 người. Sắp tới thì sẽ đưa thêm 3 pho tượng nữa, lần lượt là cố thủ tướng Võ Văn Kiệt, thiếu tướng Nguyễn Thị Định và luật sư Nguyễn Hữu Thọ sẽ đưa vào thờ tự đây, nâng tổng số lên là 128 người. Và trước mắt của anh chị là 21 pho tượng đồng, mỗi pho tượng nặng 250 kg, đúc theo tỷ lệ 1:1, đúc tại làng đúc đồng Ngũ Xá ở Hà Nội. Đây là 21 nhân vật có công trong quá trình khai phá vùng đất phương Nam. Trong số 21 nhân vật này có 2 vị chúa, lần lượt là chúa Nguyễn Phúc Nguyên, chúa Nguyễn Phúc Chu
và 3 vị vua. Nguyễn Phúc Nguyên có 3 người con gái. 3 người con gái này lần lượt gả cho các nước lân bang. Công nữ Ngọc Vạn được gả vào năm 1620, gả cho vua Chân Lạp bây giờ để thuận theo cái lời cầu hôn của Chân Lạp. Sau khi gả đi thì bà xin phép cho một số người Việt lưu dân khai phá một cái vùng lãnh thổ của Chân Lạp lúc bây giờ là Thủy Chân Lạp, vùng đất ngập nước, không có người Chân Lạp khai phá, tương đương với gần như là Nam Bộ bây giờ. Đó là nhờ công lao của công nữ Ngọc Vạn. Còn gái Úc là công nữ Ngọc Hoa thì gả đi cho Nhật Bản. Đây có thể nói là đền thờ gần như là duy nhất ở Việt Nam hiện nay nha, thờ chung vua Quang Trung và vua Gia Long. Rồi xét về mặt lịch sử thì hai nhân vật này có những mối thù. Tuy nhiên thì trên tinh thần hòa hợp dân tộc cũng như là tôn vinh tri ân những nhân vật có công khai phá đất Việt Nam thì chúng ta phải thờ tự. Thì có 2 pho tượng mình thấy không có đội mũ cánh chuồn. Đây là 2 người Hoa theo phong trào phản thanh phục minh, xuôi về phía Nam xin phép chúa Nguyễn vào khai phá Nam Bộ. Đô đốc Trần Thường Xuyên khai phá vùng đất ở Đồng Nai, Cù Lao Phố, Đồng Nai. Rồi bên này là tổng binh, đúng là tổng binh không thầy? Tổng binh ha, đây thầy đang ghi tổng trấn, tổng binh Mạc Cửu khai phá võ Hạp Tiên Trấn. Đấy, đây là 2 nhân vật người Hoa. Phía bên kia lần lượt có vua Gia Long cũng như là Lê Văn Duyệt và một số quan đại thần triều nhà Nguyễn. Bên này là bài vị của 62 vị anh hùng dân tộc, những người có công trong quá trình gìn giữ vùng đất phương Nam. Tôi rất quý là cái gian thờ này. Thứ nhất là chọn là có tiêu chí, mình cũng khổ cho mấy nhà văn hóa này lắm, cái hệ thống chính trị vẫn, nhưng mà cuối cùng cũng làm được. Là thế này, tiêu chí bình xét để đưa vào trong đây thì văn hóa, là giáo dục có công với khai phá các lớp. Vậy lấy tiêu chí văn hóa mà xét, không lấy tiêu chí chính trị. Cho nên là cái ông của triều đại này đối địch với ông triều đại kia, nhưng đều có công đóng góp đất nước. Quang Trung với Nguyễn Ánh vẫn được đưa vào thờ ngồi khác chỗ, không trung mâm, nhưng mà cũng là ngồi ở chính điện. Thứ hai là cái tư tưởng trọng nam khinh nữ nó vẫn còn gia giảng đeo đuổi, nhưng có lẽ đây là cái bàn thờ duy nhất là cái người phụ nữ được ngồi trong chính điện ngang hàng với các bậc doanh nhân, tinh thần dân chủ. Vì bây giờ cái người mà có công quyền trân công chúa, đúng không, cũng chưa được ngồi trong thờ chính điện, bạn nhà không biết. Rồi cái người nữa là Lý Chiêu Hoàng, quý vị vua nữ đầu tiên, nhưng mà trong bàn thờ Bắc Đế của dòng họ Lý cũng không có. Thế vậy thì là cái tiêu chí của tiêu chí văn hóa thì nó có cái tính dân chủ và rất là công bằng, nó đúng tiêu chí thì đưa vào trong đây. Cho nên là người Hoa có, người Việt có, đối lập về chính trị có, Khmer có, đối lập về chính trị có, nam có, nữ có. Khi có công thì được đưa vào chính điện. Thì bây giờ là mấy ông này còn khổ không, trước làm này mấy còn khổ sở, bởi vì kia còn có Phan Thanh Giảng rồi nữa, mấy đối tượng á, là Trương Vinh Kỷ, mấy cái vị mà gọi là gì á, Phan Lâm Mãi Quốc, Trần Thí Dân á, rồi đưa rồi mấy ông giáo chủ quần thú sổ đó. Thì là bị áp lực về chính trị. Ở Đồng Nai mình có một cái nhân vật tên là Lê Quang Chữ, bí thư khu ủy mấy cuộc kháng chiến, thành tích lỡ làng, nhưng mà cuối đời lỡ làng cái là có cái vụ án về ông Bùi Dọc, cái Nguyễn Hữu Dọc á, công an bị xử tử, thì ông này bị kỷ luật. Nhưng bây giờ xét về mặt công lao đóng góp cho cái căn cứ khu quỹ này, cho nên là đưa ổng vào trong cuốn sách lịch sử hình thành, ổng là bí thư. Lịch sử có sao nói vậy người ơi, nhưng mà vẫn có một áp lực chính trị buộc tôi phải tháo tên này ra in lại sách. Nhưng mà đưa tượng vô trong cái đền thờ căn cứ khu quỹ, ổng là bí thư khu quỹ phải đưa vô chứ. Tôi bắt đầu đưa vô cũng bị áp lực, tôi nhét ổng vô trong cái chỗ sâu xa che mất cái tên dưới. Rồi sau đó là bắt đầu dần dần đưa ra những cái thế hệ cán bộ cách mạng gắn với ông, người ta mới chịu. Còn cái hận thù cá nhân người này kia với ông thì người ta không. Nhưng mà chuyện văn hóa là chuyện của muôn đời, cho nên nó là khó khăn, bị áp lực, vẫn cứ thực hiện theo đúng tiêu chí. Quan trọng nhất là đưa ra tiêu chí, mà cái tiêu chí này là được các nhà chuyên môn văn hóa cả nước đầu ngành, được nhân dân và trở là đồng thuận rồi mới áp tiêu chí vô. Chứ còn lấy cá nhân vô mà đưa ông Quỳnh Phú Sổ vô, nói ông đó ông chú ông bác cái Quỳnh Văn Tới đâu có làm được. Đó là cái lý do là cái quý trọng về chúng ta các thế này. Còn nhiều thứ lắm, nhưng mà khi ta dạy tiền lửa cho học sinh thì cũng theo cái kiểu này. Tôi xin cảm ơn. Anh tới đứng đây chụp tấm hình tới. Đây đứng đây. Rồi nhìn nha. Cười ra 2 3 ok. Đừng có bông ra 80 nha.
700 mét đường lên. Đi bộ vòng này là khỏe luôn. Có nghĩa là cái đi bộ là 12 con giáp nó có cái chỗ tắm không thủy ra đồng lỗi tôi nè. Đi mà không có cảm giác nói chuyện mà mai tốt thì đi vô khu nữa với chó. Mình thấy trong cái thực tự kiến trúc nó có một cái hiệu ứng hành lang gọi là corridor. Khi mà gió nó thổi vô đây nó sẽ giống như mình gọi từ là áp phê á, nó tương tác cái anh cảm giác là khi anh đứng đây rất là mạnh. Như anh uống cà phê mà anh ngồi kế bên mấy cái công trình lên á, lại nó phá vô đó nó dội ra là rất là mạnh. Thì anh đi vô cái hành lang lúc nào anh cũng thấy nó dễ chịu á. Khu du lịch văn hóa phương Nam còn gây ấn tượng bởi con đường trúc dài hơn 1 km với hàng trúc xanh mướt tạo nên một không gian rất là yên bình, mát mẻ và đầy thơ mộng. Khi đi dạo trên con đường trúc này, mình thấy tâm hồn rất là thư thái, cảm giác như là đang lạc vào một thế giới khác, tách biệt với sự ồn ào, náo nhiệt của cuộc sống hiện tại. Sau khi tham quan một vòng khu du lịch văn hóa phương Nam thì mình dùng bữa tại nhà hàng Nam Bộ, và tại đây mình đã được giao lưu văn nghệ đơn ca tài tử cùng các cô chú anh chị ở miền Tây. Khi lớn lên thôi người yêu có người mình biết sức dương cao, dòng sen lung linh quyền yêu dân đời bao nghĩa tình cao. Sau chương trình giao lưu văn nghệ đơn ca tài tử, đoàn của mình được mời thưởng thức các món bánh dân gian của Nam Bộ với nhiều loại bánh truyền thống được làm thủ công rất là ngon và hấp dẫn. Người một phương Nam xanh tươi, chùa Phú ngàn đồng chim nhện sông, mang phù sa thủy chung. Người dân hiền hồng chân pháp một tấm lòng, gánh đất nước qua bao năm chiến cường. Qua quá trình khám phá vùng đất phương Nam, mình hiểu hơn về con người và nền văn hóa phương Nam từ thời khai hoang mở đất cho tới ngày hôm nay. Và sau tỉnh Tiền Giang và Đồng Tháp, hành trình phương Nam sẽ tiếp tục tìm hiểu những công trình văn hóa lịch sử của những tỉnh thành nào trên vùng đất phương Nam. Xin mời mọi người cùng theo dõi những tập tiếp theo của hành trình phương Nam vào những video sau nha. Điệp phương Nam nghe sông núi kể chuyện xưa, anh hùng giữ đất đừng trước bao phong ba. Hành trình về phương Nam, yêu là yêu mãi ngàn năm.